Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe that our community is stronger when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning. As you know, this is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. And on our show today, we have two very special doctors to talk about Parkinson's disease and spasticity. That's Dr. Daniel Trung and Dr. Khong Trung. Julie kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội là chương trình OC Health and Education. Julie cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình mỗi thứ ba với thứ tư ở trên đài 56.10. Chương trình đây là chương trình song ngữ. Julie hy vọng nói về thông tin rất là quan trọng cho quý vị khán giả hôm nay. Hôm nay Julie mời được hai bác sĩ rất là nổi tiếng về trong Parkinson disease và hôm nay mình có thời gian nói chuyện về spasticity. Đó là với bác sĩ Daniel Trung với bác sĩ Khong Trung. Thank you so much, doctors, for coming to the show. Welcome to the show. Thank you for having me. My name is Dr. Khong Trung. I'm a neurologist in Fountain Valley. I work at the Trung Neuroscience Institute with Dr. Daniel Trung. I did my training in Syracuse, New York at Upstate University and fellowship training in clinical neurophysiology at Loma Linda. And I've been practicing for 5 years in the community. Wow. And we have that in common, Loma Linda University. I went to Loma Linda in the 90s, so it feels like it's so long ago. But it's a great institution to learn, and I mean, it's very high in depth in the training. But I know you have right next to you Dr. Daniel Trung, and Daniel Trung is a wealth of knowledge. Dr. Trung, welcome to the show. Chào Julie, kính chào quý vị khán giả. Tên tôi là Daniel Trung. Tôi tốt nghiệp tại Tây Đức, xong sau đó chuyên khoa tại Đức, tại Anh, tại Columbia University New York, rồi làm việc ở Winstead University và UCI trước khi ra làm văn phòng Orange County và làm phòng thí nghiệm ở Long Beach Hospital. Wow, cảm ơn bác sĩ đã chia sẻ rất nhiều chi tiết về cái công việc của bác sĩ. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với hai bác sĩ. Trước nhất là hai người Dr. Trung, mà thì Julie muốn nói chuyện với Dr. Khong trước. Dr. Khong, I want to know what motivated you to become a neurologist? I like I have an interest in neuroscience. Okay. And then, so that translates to neurological diseases. And so that was really what started that. Parkinson's disease is probably one of the first diseases that I had a interest in terms of the disease, the patient, and the treatment of it. And so that led me to be a neurologist. Okay, well, thank you so much for sharing that part. Thưa quý vị khán giả, hôm nay Dr. Khong chia sẻ với mình là neurology là một cái nghề nghiệp mà bác sĩ chọn. Trước nhất là bác sĩ đã muốn hiểu thêm về giúp nhiều bệnh nhân về Parkinson. Và Julie thấy đó là hôm nay là mình có nhiều thời gian nói chi tiết thêm về bệnh Parkinson với spasticity. You know, Dr. Daniel, when we talk about Parkinson's disease and we're talking about neurology, you know, there's so much training that comes along with it. I know you have decades of training. How would you motivate a young person, you know, to get into the medical field first of all, but specifically going to this route? Well, evaluating a challenge, tất cả mọi thứ là một cái thách thức. Khi mình nhìn nó là một cái thách thức như một bài toán á, thì không bao mình get bored và mình có thể làm cho một người khác cảm thấy bị kích thích về cái đó. Thành thường tôi tìm cách là nhìn mọi vấn đề về cái hướng mà mình có thể giải quyết được. Cái nào giải quyết được thì mình tìm cách giải quyết trước cái đó và đi từng bước một. Thành mỗi thứ này đều là một, tôi không biết cái này đi quá xa, mọi thứ này đều là một bài toán hết. Dạ vâng. Cái hay làm sao mình cắt cái bài toán là nhiều cái bài toán nhỏ hơn để giải quyết từng cái bài toán nhỏ một trước, rồi cuối cùng cộng nó lại. Thì neurology nó cho phép tôi làm những cái chuyện đó.
Tại Julie thấy là thường ở trong cộng đồng Việt Nam của mình á, mình nhỏ lớn lên mình nói bố mẹ khuyến khích mình học ngành y, thì thiệt ra Julie cũng mẹ nói lại đi học kỹ sư bác sĩ, mà Julie vô nghề speech therapy, rồi nhiều gia đình cũng nói speech là cái gì, mà hồi nhỏ Julie không biết nói tiếng Việt Nam, không biết giải chi tiết ra, mà Julie nói cái nghề đẹp đây con chuyên môn ăn uống với nói chuyện. So you know, like bữa nay Dr. Khang cũng biết nói tiếng Việt Nam, mà Dr. Khang chia sẻ đó là lúc mà bệnh nhân tới, Dr. Khang cũng nói tiếng Việt, mà hôm nay là cho Dr. Khang muốn nói tiếng Anh, tại mình nói nó rõ hơn. Mà Julie cũng nghe Dr. Chân nói đó là lúc mà mình vô nghề nghiệp đây, neurology, mình có giải quyết nhiều cái bệnh của bệnh nhân mình nó chi tiết hơn, phải không bác sĩ? Có thể nói như vậy. Chính tôi vào cái đó vì nó là coi đó như một bài toán đố. Mình có cái challenge. Now, you know, so as far as going into the field of medicine, how does your family feel when you became a doctor? What is their initial response? I think they were relieved that I picked up a job. So I think that was their focus. So, yeah. Because I know, you know, today we're hoping to make sure that we put more focus on you, Dr. Khang. And the reason, and I love what Dr. Chung said, was that, you know, he's been in this field for a long time. But it's about time to pass the baton and make sure that the future generation can continue his legacy. What do you think the legacy is for the Trung Neuroscience Institute to help specifically the Vietnamese community and the Parkinson neurogenic disorders? I can only hope to do half of what Dr. Trung does. But the Trung Neuroscience Institute is a neurology office. We're neurologists. So in terms of helping the Vietnamese community, a lot of us speak Vietnamese, and to help guide our patients in regards to neurological diseases. Neurological diseases are not common relative to high blood pressure and things like that. And people may not know much about Parkinson's disease, spasticity, or those type of diseases. And so a part of our job is to be there to help them. The Trung Neuroscience Institute is probably more well known due to Dr. Trung and his work with Parkinson's disease, spasmodic dysphonia, dystonia, and those type of diseases, and that where we can help the community in regards to those diseases there. We also do clinical research trials as well. And so we are involved in clinical research studies involving now Parkinson's disease, cervical dystonia, and also upper limb spasticity. So we do a lot of things, and we are trying to, and all of this was started by Dr. Daniel Trung, and it's now 4 other neurologists who are trying to replicate what he does on his own. Okay, that's wonderful. Well, thank you so much, Dr. Chung, for doing so much to help with the field of Parkinson's disease, and also even with my field in speech pathology, knowing that you helped pioneer or start the Spasmodic Dysphonia Institute or the organization. Thưa quý vị khán giả, hôm nay Julie có thời gian rất là đặc biệt nói chuyện với Dr. Khang, với Dr. Trung, Dr. Daniel Trung. Hôm nay mình có hiểu chi tiết về cái lý do tại sao họ làm trong nghề đây, với cái khả năng của họ để giúp cho cộng đồng Việt Nam của mình. Trước nhất, trên cái Trung Neuroscience Institute là một cái trung tâm mà giúp bệnh nhân về specialty về neurology. Dr. Khang có chia sẻ đó là cái Neurology Institute đây á, là một cái trung tâm mà Dr. Trung tạo ra. Mà tại Julie đặt một câu hỏi đó là tại sao mình phải tiếp tục làm cái công việc đây, là làm sao mình tiếp tục làm cái công việc đây, là tại mình thấy là rất nhiều người cần giúp đỡ về cái phần đây. I think that what you guys do for the community is so specialized, and I think one of the things we also have to do is make sure that community learns more about what it is that you do. How do they learn more about your organization or the institute? Is there a website or information that they can learn more about, where they can get some information? We have a website that has profiles on our doctors and also the services that we provide, and they can look at that if they're interested in coming to see us. Okay.
Well, after commercial break, we'll definitely have a lot more opportunity to learn more about the institution and all the services you provide. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Daniel Trung với Dr. Khang Trung. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.